Ta thích kiểu eo thon chân dài. Ngươi biến được không? Ngươi không biết vén đuôi lên xem là được hay cái trước sao? Ta là hồ ly đực. Nửa tháng trước, trên ngọn núi hoang ngoài kinh thành, ta cứu một con hồ ly hoang mắc bẫy. Vốn dĩ ta không nên phá kế sinh nhai của thợ săn, nhưng nó rên rỉ thảm thiết quá. Bộ lông đỏ óng mượt, bị chiếc bẫy siết đến rối tung, ngay cả chiếc đuôi bông xù cũng lấm lem. Ta mềm lòng. Nhân lúc bốn bề không người liền tháo bẫy cho con hồ ly nhỏ này trông cũng khá đáng yêu. Ngươi xinh đẹp thế này, đôi mắt lại đẹp. Chẳng lẽ là hồ ly tinh sao? Cho ta vuốt thêm chút nữa. Chạy gì mà chạy? Ngươi phải lấy thân báo đáp, hiểu chưa? Nếu thật là hồ ly tinh thì phải biến thành một mỹ nhân thật đẹp. Ta thích kiểu eo thon chân dài. Ngươi biến được ta giữ chặt nó đang giãy giụa, xoa chiếc bụng mềm mại. Có lẽ ngươi vẫn chưa trưởng thành, nên chưa biến hóa được, đúng không? Vậy cũng không sao. Đợi khi nào biết biến hóa thì đến nhà tìm ta. Nhà ta ở phường Sùng Văn trong kinh thành, căn thứ 3 ngõ Liễu Điều. Nhưng ta còn chưa dứt lời, một luồng sáng đỏ lóe lên, hồ ly đã hóa thành người. Ta còn chưa kịp phản ứng, đã ăn trọn một cái tát. Câm miệng. Ngươi không biết vén đuôi lên xem là được hay cái trước sao? Ta là hồ ly đực, không thể biến thành mỹ nhân gì hết. Trong lúc ta còn sững sờ, bóng người áo xanh đã biến mất không còn dấu vết. Chỉ còn ta ôm gò má bỏng rát. Mãi sau mới hoàn hồn, thì ra đó là một con hồ ly đực. Hồ ly thời nay sao còn nóng tính hơn cả con người vậy? Sau đó ta thua cược với người ta, bị ép đến căn nhà cũ bị đồn có ma của bá phụ để dò đường. Ta cứ tưởng đó sẽ là một căn nhà hoang âm khí ngút trời. Nào ngờ trong sân đèn đuốc sáng trưng, thịt đầy bàn, tiếng đàn sáo không dứt. Yến tiệc vui thế này, sao lại không gọi ta? Trong sân đèn đuốc sáng trưng, rượu thịt đầy bàn, tiếng đàn sáo không dứt, khách khứa đầy sân vừa thấy ta, ai nấy đều biến sắc như gặp quỷ. Thậm chí có người còn không có đủ bóng. Ta dụi mắt, tưởng mình nhìn lầm. Sao ngươi tìm được đến đây? Người đàn ông đẹp tựa tiên nhân ngồi trên ghế chủ, nhíu mày kéo ta đến bên cạnh. Ta nhìn chằm chằm gương mặt hắn hồi lâu, rồi chợt nhận ra người này. Ha ha, rõ ràng ta từng gặp rồi. Vị cô nương này, ta từng gặp nàng rồi mà. Ta đâu có bị dọa đến ngốc. Ta đến đây đương nhiên là để tìm ngươi. Vết thương bị bẫy xiết ở chân đã đỡ chưa? Đã chuẩn bị lấy thân báo đáp chưa? Ta ngày nào cũng chờ ở nhà, mà chẳng thấy ngươi tới. Ngươi đang nói nhảm gì vậy? Ta nói nhảm chỗ nào? Ta đang định chiều hắn tiếp, thì lão già họ Hồ trong tiệc cuối cùng cũng hoàn hồn dậy bước tới. Vị công tử này, vì sao lại xông vào phủ của lão phu, quấy rầy yến tiệc của chúng ta? Đây là nhà của bá phụ ta, sao lại thành phủ của ông rồi? Công tử họ Cảnh sao? Tại hạ Cảnh bất biến. Thì ra là vậy. Tộc Đồ Sơn chúng ta đã tu luyện ở đây mấy trăm năm, từ trước tới nay vẫn bình an vô sự. Mãi gần đây mới bị các người phát hiện tung tích. Ngươi vừa nói đây là nhà của bá phụ ngươi, thì ra là người nhà họ Cảnh. Cảnh công tử có điều chưa biết, năm xưa lão thái gia nhà họ Cảnh từng cứu một vị tiên nhân trong tộc ngài ấy, còn cho chúng ta mượn căn nhà này làm nơi cư trú. Bao năm qua chúng ta vẫn ở nhờ nơi đây. Lão phu họ Hồ, tổ tiên là hậu duệ của Đồ Sơn thị, thì ra tất cả khách khứa đang nâng chén đều là Hồ yêu. Ta lập tức hiểu ra, giờ mới biết sợ sao. Sợ gì chứ, nửa tháng trước ta còn sờ đuôi ngươi mà. Cảnh công tử quả nhiên là người hào sảng. Chủ nhà đã tới, sao có thể không mời vào dự tiệc? Thanh Phong, nhường chỗ cho Cảnh công tử. Ánh đèn soi lên gương mặt nghiêng lạnh lùng tuyệt mỹ của hắn, đôi mày thanh tú đầy mê hoặc. Ta càng nhìn càng động lòng, không nhìn được ghé sát trêu chọc. Rõ ràng ngươi là hồ ly đỏ, sao lại tên Thanh Phong? Tên có hợp với ngươi đâu. Liên quan gì đến ngươi? Tai của ngươi, đuôi và bụng, ta đều sờ hết rồi. Ta sẽ chịu trách nhiệm với ngươi. Đáp lại ta chỉ là giọng nói lạnh như băng. Càng như vậy, ta lại càng muốn chiều hắn. Vô sỉ. Qua 3 tuần rượu, tâm trí ta vẫn chỉ đặt trên người hắn. Ta giả vờ làm rơi đũa rồi cúi xuống nhặt, lén bóp bàn chân hắn đang khép ngay ngắn. Ôi, Cảnh công tử làm sao vậy? Không sao, không sao, ta chỉ bị trẹo lưng thôi. Không ngờ hắn lập tức giẫm mạnh lên mu bàn tay ta, đau đến mức ta phải hít ngược một hơi. Chỉ đành nói dối là bị trẹo lưng để bên tai lại vang lên tiếng cười khẽ. Hắn không nhịn được, ta nhếch nhác ngồi dậy, thầm nghĩ đây đâu phải hồ ly quyến rũ, rõ ràng là một tiểu tổ tông ta phải cung phụng. Lại thua rồi. Uống đi, ha ha ha.
Lại nào. Ta không tin không thắng nổi một phàm nhân như ngươi. Cảnh huynh đệ, tiểu lượng của ngươi thật đáng nể. Nói cho ngươi một bí mật, Thanh Phong nhà chúng ta số khổ lắm. Sao lại nói vậy? Ta thấy hắn được nuông chiều từ nhỏ, không giống người cha mẹ mất sớm. Từ nhỏ hắn đã sống cùng bị quản nghiêm vô cùng. Lần mắc bẫy hôm đó là lần đầu tiên hắn tự mình đi xa nhà. Thì ra là vậy. Ta nhớ ra rồi. Người chính là thư sinh Tiểu Phong gặp hôm ấy. Ha ha ha, chuyện là thế nào? Cái bẫy đó là người trong tộc chúng ta đặt. Vốn định để hắn dụ một tiểu thư nhà giàu. Ai ngờ lại gặp phải ngươi. Ha ha ha. Hồ huynh uống nhiều rồi thì bớt nói vài câu đi. Phải. Có thể kết bạn với Cảnh huynh đệ đều là duyên phận. Ta xin cạn trước. Những lời Hồ huynh vừa nói, ta đều nghe thấy. Hóa ra hôm đó ngươi định chờ một vị tiểu thư. Ngươi không bỏ chạy? Lần đầu ta gặp người thật, sao phân biệt được? Thấy ngươi ăn mặc loè loẹt, ta còn tưởng ngươi chính là tiểu thư họ nói. Nói vậy là vì thấy ta đẹp, nên ngươi mới chịu bắt chuyện với ta. Ngươi thật biết tự rát vàng lên mặt. Sau đó chẳng phải ta đã còn chạy tát sao? Ngươi một cái nữa. Sao? Sợ ta đến tính sổ à? Sao ngươi cứ nhìn ta chằm chằm vậy? Ta nhìn gương mặt tuyệt sắc của hắn, không nhịn được mà thổ lộ, vì ngươi đẹp. Thanh Phong, ra thế ta tốt, lại biết ăn nói, ngay cả hoa khôi trong kinh thành cũng khen ta tuấn tú. Ngươi thấy ta so với tiểu thư khoe các thế nào? Ngươi có ý gì? Ý ta là, ngươi có muốn cân nhắc ta không? Nơi này không phải nơi ngươi nên đến, ta thích ngươi. Ngươi không nên tới đây. Hồ ly các ngươi từ chối người khác đều vòng vo thế sao? Không nên đến, nhưng chẳng phải ta đã đến rồi sao? Ngươi yên tâm. Ta đường đường là công tử thế gia, tuyệt đối không làm chuyện ép buộc người khác, nhưng ta vẫn sẽ quay lại. Chẳng phải đã bảo ngươi đừng đến nữa sao? Hắn ngoài miệng bảo ta đừng tới, ta liền quay người rời đi thật tiêu sái. Dù hắn vội vàng gọi phía sau, ta cũng chỉ phất tay. Con hồ ly miệng nói một đằng, lòng nghĩ một nẻo này ta cũng chinh phục được. Ta trằn trọc mãi, trong đầu toàn là chuyện xưa về hồ tộc Đồ Sơn. Nào là yêu thuật, thần thông, hồ tiên các kiểu. Đúng lúc ta đang đọc sách. Cửu huynh, đừng ru rú trong phòng đọc cuốn sách rách đó nữa, đi đánh mã cầu đi. Ta mới chọn được một con ngựa tốt, đảm bảo sẽ thắng được đám Trương Nha kia. Khoan trời bóng đã, ta hỏi ngươi một chuyện nghiêm túc. Nếu, ta nói là nếu, ngươi là một con hồ ly, thì được tặng thứ gì ngươi sẽ vui? Hồ ly đương nhiên thích gà rồi. Chưa nghe câu tục ngữ đó sao? Trồn chúc Tết gà. Người nói là trồn, không phải hồ ly. Đều như nhau, đều gà nhà bá phụ ta ở bị hồ ly bắt thảm lắm. Khoan đã, Cảnh huynh hỏi chuyện này làm gì? Người đâu có nuôi hồ ly. Cảnh huynh của ta ơi, cái tật mê sắc của ngươi bao giờ mới sửa được? Chẳng lẽ để một cô nương nào tự xưng là hồ ly muốn ngươi tặng quà cho nó sao? Năm xưa cũng bị lừa như vậy. Hút sang một bên đi, toàn lời vô căn cứ. Chẳng đúng là đấy lòng tốt làm gan lừa. Đây là bài học bằng máu của ta. Sớm muộn gì ngươi cũng đã vào tay một cô nương. Nhưng hồ ly hình như thật sự thích ăn gà. Chẳng lẽ lần sau ta mang cho Thanh Phong 2 con gà? Không được. Ta đường đường là công tử phong lưu, mỹ nhân thì còn ra thể thống gì? Rồi. Rượu Lê Hoa Xuân mới ủ của Túy Tiên Lâu, hắn nhất định sẽ thích. Thanh Phong, ngươi có ở đó không? Không ngờ lại không có ở đây. Chẳng lẽ ta đến sớm quá? Lần trước ta tới đúng lúc trăng lên giữa trời. Dù không gặp được hắn, ta cũng có thể để lại vài bài thơ sướt mướt cho con hồ ly ấy biết. Bổn công tử không chỉ biết nói lời ngon ngọt. Cái đầu họng này, đến lúc quan trọng lại không nghĩ ra nổi được câu thơ. Huynh đài, ban đêm ra dọa người cũng nên có chút sáng tạo chứ. Người xem giờ ta có giống quỷ không? Người có sợ không? Chưa từng thấy con quỷ nào còn giống người hơn ngươi. Hay để ta học thêm tiếng quỷ kêu cho ngươi nghe. Lần sau nhớ đổi bộ đồ khác. Cách hóa trang này cũ quá rồi. Ta có chỗ nào không tốt? Sao cứ lạnh nhạt như vậy? Nhất định muốn đuổi ta đi. Người này dường như chẳng biết lúc nào nên dừng lại. Đúng là loại người hạ lưu. Thanh Phong, cuối cùng ngươi cũng chịu gặp ta. Ngươi lại đến làm chẳng gì? Chẳng phải ngươi thích mỹ nhân eo thon chân dài sao? Lâu như vậy rồi mà ngươi vẫn còn nhớ à? Eo ngươi cũng rất thon, chân cũng đủ dài. Còn gương mặt thì, theo ta thấy, đẹp hơn bất kỳ mỹ nhân nào. Thanh Phong, ta cho người nếu người nói không thích ta, ta sẽ lập tức cút đi. Sau này không bao giờ xuất hiện trước mặt người nữa. Thế nào mới gọi là thích? Đây chính là thích. Buông ta ra, đồ háo sắc, tiểu hồ ly. Xem ra ta ăn tát vẫn chưa đủ. Khoan, ai dạy ngươi từ đồ háo sắc vậy?
Chắc chắn là đám hồ bằng cầu hữu, chẳng có con nào tốt, cho ngươi sờ lại cũng được. Ta tên Cảnh Không ai ngờ rằng ta lại đem lòng yêu một con hồ yêu trong căn nhà đầy vui thích vì Thanh Phong. Thanh Phong, ngươi xây rồi sao? Không xây. Vậy ngươi có thích ta không? Thích chứ. Được, đây là chính miệng ngươi nói. Ban đầu hắn vừa thấy ta đã ghét loài người. Đến cả Hồ huynh trong tộc cũng lắc đầu than ta gan lớn. Ta dẫn hắn ra phố xem múa rối bóng. Chỉ là mấy hình nhân làm bằng da thôi, có gì đáng xem chứ? Hắn lạnh lùng nói, chỉ là vài hình nhân bằng da. Nhưng người lại lặng lẽ nhích về phía ta nửa bước. Cuối cùng thư sinh kia chết thật sao? Chẳng phải ngươi nói không thú vị à? Ta dạy hắn hoàn tù tì, chỉ va vãn hắn đã hiểu hết luật, rồi còn đổi tay ngay trước mặt ta để ăn gian. Ngươi gian lận, trong quy củ của loài người các ngươi. Có viết là không được đổi tay sao? Đương nhiên có. Viết ở đâu? Hắn ôm túi hạt rẻ rang trong lòng, đến lộ cả răng đanh nhọn hoắt, rồi bảo ta cũng không đến nỗi quá ngốc. Sư phụ từng nói uống rượu dễ loạn tính. Ngươi vẫn định uống sao? Ta uống là trà mà. Chỉ một chén thôi. Nếm thử cho biết. Ta dỗ hắn. Người chưa từng uống rượu, nếm lê hoa xuân của Túy Tiên Lâu. 2 chén vào bụng. Vậy ngươi thật sự đã 40 tuổi sao? Đúng vậy. Gọi một tiếng cà cà nghe thử. Cái này ngươi học nhanh thật đấy. Nào ta có nghe Hồ trong nói các ngươi 40 tuổi mới vừa trưởng thành. Còn ta đã là một bộ xương già. Sao tranh nổi với đám trẻ đến tuổi? Ta già đồ sẽ không thích ta nữa sao? Loài người các ngươi nghĩ nhiều thật. Đợi sống đến lúc đó rồi hãy nói. Đúng là đồ vô tình. Con hồ ly nhỏ luôn giữ vẻ lạnh lùng này, cuối cùng cũng buông bỏ mọi phòng bị. Rượu này ngọt ngọt, khá ngon. Ta có thể sờ không? Được chứ, chỗ này. Cũng cho ngươi sờ. Hắn say khướt ghé lại gần, thẳng thắn bộc lộ tâm ý. Khoảnh khắc ấy, tim ta như bị ai đánh mạnh một nhịp. Thanh Phong, ngươi xây rồi sao? Không xây. Vậy ngươi có thích ta không? Thích chứ. Được, đây là chính miệng ngươi nói. Ta sống 20 năm, chưa từng nghĩ rằng mình sẽ ngã vào tay một con hồ ly vừa trưởng thành. Thế mà ta lại cam tâm tình nguyện. Một đêm xuân tình nồng, đó là lần đầu Thanh Phong qua đêm không về. Rốt cuộc ai mới là hồ ly đây? Rõ ràng ngươi còn dữ hơn ta. Đồ háo sắc, đáng đời. Ha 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 ha. Thanh Phong, mê mơ. Không phải nên nói như vậy. Lại đây nào. Ta vừa cười vừa dỗ dành, rồi đưa hắn về căn nhà trên đường về nhà thành. Toàn thân ta bỗng rã rời, đầu choáng chân mềm. Hôm sau liền phát sốt cao. Đứa nhỏ này mấy ngày liền không thấy bóng dáng, bài vở cũng không học, lại đi đâu chơi đến nông nỗi này. Mau sắc thuốc mang tới đây. Mấy ngày này cứ ở nhà nghỉ ngơi cho tốt, không được đi đâu hết. Nhìn bộ dạng con thế này, chẳng lẽ thật sự bị hồ ly tinh câu mất hồn? Bệnh này cuối cùng vẫn không giấu được mẫu thân. Ta bị ép ở nhà dưỡng bệnh suốt 7 ngày. Đến ngày thứ 8, ta không chịu nổi nữa. Trong lòng chỉ toàn hình bóng tiểu hồ ly của ta. Ta thay quần áo rồi trèo tường ra khỏi phủ, phi ngựa không ngừng đến thẳng căn nhà hoang. Nào ngờ vừa đến cửa, Hồ huynh. Sao lại là ngươi? Mới mấy ngày không gặp, Hồ huynh đã không chào đón ta nữa sao? Thanh Phong ở bên trong, ngươi tự vào đi. Ta nén nghi hoặc, đẩy cửa bước vào sân, vừa đi đến hành lang, đã nghe tiếng chất vấn nghiêm khắc vọng ra từ trong phòng. Ngươi còn định hồ đồ đến bao giờ? Tên tiểu tử đó, đêm nào cũng chạy tới đây, ngươi tưởng ta không nhìn thấy sao? Mới yên được mấy ngày, ngươi lại định đi tìm hắn, cứ dây dưa không rõ bởi hắn như vậy, còn ra thể thống gì? Hắn chỉ đến tìm ta nói chuyện thôi. Người và hồ ly ở bên nhau quá lâu sẽ xảy ra chuyện gì? Ngươi không biết sao? Đã biết, vậy còn giữ hắn bên cạnh làm gì? Sinh khí của hắn người cũng đã hấp thu đủ rồi, tại sao vẫn còn dây dưa? Sinh khí của phàm nhân không thể lấy quá nhiều. Ngươi có biết mấy ngày nay hắn không đến là vì sao không? Nếu không đổi người, cả ngươi lẫn hắn đều không có kết cục tốt. Nào để ta đứng ngoài cửa, nghe không sót một chữ trong cuộc đối thoại bên trong. Có cách nào không? Không có cách nào. Huyết mạch Đồ Sơn từ xưa đã như vậy. Chỉ cần ở gần nhau, sinh khí của hắn tự nhiên sẽ chảy sang ngươi. Huống hồ, chẳng lẽ ngươi đã thật lòng với hắn? Điều khiến toàn thân ta lạnh buốt hơn cả là lời hứa hắn nói khẽ sau đó. Hắn sẽ từ từ xa lánh ta, sẽ không bao giờ để ta tới nữa. Ta sẽ từ từ xa lánh hắn, không để hắn tới đây nữa.
Sao ai nấy đều mang vẻ mặt như vậy? Chẳng lẽ đang giấu ta nói chuyện riêng sao? Không phải cuối cùng cũng thấy ta phiền rồi chứ? Lê Hoa Xuân lần trước ngon không? Hôm nay ta dẫn người đi nếm rượu hoa hồng. Tiện đường mua viên đường người thích. Ngoài phố đông người nhiều bát. Ngươi cầm của Lê Mật này đi, đỡ gây chú ý quá. Trên phố dài, ta sợ hắn quá nổi bật. Đưa cho hắn một của Lê Mật rồi vẫn không nhịn được mà kéo tay áo hắn. Chẳng phải ngươi biết biến hóa sao? Không thể đổi sang một gương mặt xấu hơn à? Rốt cuộc là dẫn ngươi đi tìm vui hay để người khác ngắm ngươi đây? Cảnh thiếu gia, đó là biến hình. Không phải muốn biến thế nào cũng được. Dung mạo ra sao ta không thể tự kiểm soát. Trong lòng ta chỉ còn chút an ủi hèn mọn. Ít nhất hắn vẫn chịu để ý đến ta. Ít nhất hắn vẫn còn chịu để ý đến ta. Vở hát này kể chuyện một kẻ phụ tình phải không? Vị thiếu gia kia rõ ràng đã hứa với cô nương ấy, vì sao sau đó lại thay lòng? Ngươi nghe hiểu sao? Tại sao? Trên đời này kẻ phụ tình nhiều lắm, có gì lạ đâu. Ngực ta bỗng đau nhói. Ánh đèn trước mắt lập tức quay cuồng trời đất, ý thức hoàn toàn chìm vào bóng tối. Ngươi làm sao vậy? Không sao. Có lẽ khúc hát này dở quá, nghe đến mức ta chóng mặt thôi. Hình ảnh cuối cùng in trong mắt ta là gương mặt hắn hoảng loạn đến cực điểm. Khi mở mắt lần nữa, ta nằm trong bàn trứng quen thuộc ở nhà. Khắp phòng là mùi thuốc hòa với hương hải đường ngoài cửa sổ. Hắn đã tới, rồi lại đi. Biết rõ đây là con đường chết, nhưng cuối cùng ta vẫn không nỡ quay đầu. Thanh Phong,